Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi các thái y trong cung đều bó tay, Tần Mục đã nói cho Thái hậu biết hắn có cách giải độc nhưng yêu cầu bà phải cung cấp danh sách tất cả các loại thuốc và phương thuốc đã dùng kể từ khi trúng độc. Sau đó, hắn huy động 1023 cung nữ cầm bảng ghi từng toa thuốc mà Thái hậu đã uống, cư nhiên biến các cung nữ thành một bản tính sống để xác định mức độ biến hóa của thiên cơ độc dựa trên sự kiềm chế lẫn nhau của các độc tố và ảnh hưởng của dược tính. Cứ thế, Tần Mục tính toán liên tục đến rạng sáng, sau đó nhắm mắt suy nghĩ và viết ra phương thuốc. Các thái y vây quanh xem và vô cùng phấn khích. Ngay khi dược liệu được đem đến, Tần Mục không dùng lò luyện đan mà trực tiếp dùng nguyên khí chế thuốc trên không trung, sử dụng các thủ pháp chiết xuất, sấy khô, dung hợp dược lực khiến tất cả các vị thái y há hốc mồm. Tiếp đó, hắn cho Thái hậu dùng thuốc, đồng thời lấy 1023 con tam túc bích nhãn thiềm thử làm vật dẫn để những con cóc này sẽ ăn hết các độc tố có linh tính trong cơ thể Thái hậu. Không lâu sau, Thái hậu cảm thấy sảng khoái, bệnh tật nhiều năm hoàn toàn biến mất, bà vô cùng vui mừng. Lúc bấy giờ, bà mới hỏi Tần Mục về thiên cơ độc và xác nhận đây là chất độc do Ngọc Diện Độc Vương sáng tạo ra. Ngay khi Khúc Thái y kể lại về Ngọc Diện Độc Vương và việc hắn mất tích, thì Thái hậu liền tiết lộ bà từng gặp gỡ và ái mộ Ngọc Lăng Quân và từng muốn bảo vệ hắn khi hắn bị truy đuổi. Không ngờ, chất độc khiến bà bệnh tật lại do chính tình lang của mình tạo ra. Nghe được bí mật này, các thái y vô cùng hoảng sợ. Tần Mục nghi ngờ Ngọc Diện Độc Vương chính là dược sư Gia Gia của mình. Hắn quay qua hỏi người hạ độc rốt cuộc là ai. Lúc này, Thái hậu tiết lộ đó là Tiểu Độc Vương Phụ Nguyên Thanh. Tên này là đồ đệ của Ngọc Diện Độc Vương, hắn ta theo lệnh của quốc sư hạ độc bà vì bà không đồng tình với một số hành động của quốc sư, lại vô tình nghe thêm một bí mật khiến tất cả thái y quỳ rạp xuống. Thế vậy, Thái hậu mỉm cười bảo họ đứng dậy. Bà nói rằng quốc sư còn không sợ thì họ sợ cái gì. Tiếp đến, bà quay qua Tần Mục rồi đột nhiên hỏi: sư phụ ngươi hẳn là Ngọc Lăng Quân, hắn hiện tại thế nào? Tần Mục nghĩ trong lòng rằng Ngọc Lăng Quân mà bà nói có lẽ chính là dược sư Gia Gia của mình và cách giải thiên cơ độc cũng do ông chỉ dạy. Nghĩ đến đây, hắn cúi người đáp: bẩm Thái hậu, ông ấy rất tốt. Ở phía đối diện, Thái hậu thở phào, nhẹ giọng nói: là hắn để ngươi tới cứu ta sao? Trong lòng hắn vẫn còn có ta. Tần Mục nháy mắt, hắn cảm thấy bà có chút suy nghĩ nhiều, nhưng nghĩ đi nghĩ lại vẫn là không tiện nói rõ. Rất may, Thái hậu sau một đêm dài bệnh tật, cảm thấy mệt mỏi nên lúc này đã cho phép mọi người về nghỉ ngơi. Sau khi ra khỏi cung, Tần Mục đến ăn sáng ở Thính Vũ Các, chào tạm biệt Phó Khánh Duẫn và các cô gái, rồi mang hành lý và Hồ Linh Nhi trở về Thái học viện. Ngay khi vừa đặt chân đến sĩ tử cư, hắn đã thấy trước cửa nơi ở của mình có mấy hàng sĩ tử đang ngồi nghiêm chỉnh. Mỗi người đều dựng thẳng một hộp kiếm bên cạnh, đặt tay trái lên hộp kiếm và lộ vẻ mặt nghiêm nghị. Một sĩ tử cầm đầu lạnh lùng hướng vào sân, lớn tiếng nói: vứt bỏ dân, người dậy rồi chứ, chẳng lẽ là sợ chúng ta? Nếu sợ, vậy thì lăn ra đây, lau sạch mấy chữ trên tường kia đi. Các sĩ tử khác cũng hùa theo, cười lạnh nói: chúng ta chính là có kiên nhẫn, người có giỏi thì núp trong phòng cả đời đi, ta ngược lại muốn xem người có thể trốn bao lâu. Ngày hôm qua không phải ngươi rất hung hăng sao, người vậy mà lại vạch trần chuyện ám toán chúng ta, ầm ĩ đến mức tất cả mọi người trong Thái học viện đều biết rõ, khiến chúng ta mất hết mặt mũi. Sau giờ lại trốn trong đó không ra, chẳng lẽ muốn làm con rùa đen rút đầu? Nghe vậy, Tần Mục chợt cảm thấy khó hiểu, hắn rõ ràng không có lan truyền chuyện này ra ngoài. Trong lúc đám sĩ tử đang hò hét, châm chọc, Tần Mục đi thẳng lên phía trước, ngang qua mặt họ. Ánh mắt của đám sĩ tử trở nên đờ đẫn, ngơ ngác khi chứng kiến Tần Mục đường hoàng đi đến, đẩy cửa vào phòng trước mặt họ. Họ vốn đinh ninh rằng Tần Mục đang trốn trong phòng, không dám ra ngoài nên đã không công la hét, châm chọc suốt cả buổi sáng. Lúc này, Tần Mục bước vào nhà chính, đặt túi hành lý xuống rồi quay qua Tiểu Hồ Ly rồi nói: Linh Nhi, người dọn dẹp căn phòng một chút, sắp xếp chăn đệm, ta ra ngoài một chuyến. Hồ Linh Nhi ngơ ngác hỏi: vừa mới về nhà, công tử ra ngoài làm gì? Tần Mục không quay đầu lại, hắn bước ra khỏi cửa, trả lời một cách dứt khoát: những người này quá ồn ào, không đánh một trận, ta khó có thể ngủ. Rất nhanh, ngay khi Hồ Linh Nhi đang dùng gió để dọn dẹp căn phòng cho Tần Mục, một tiếng nổ lớn đột ngột vang lên, nàng vội vàng nhìn qua cửa sổ và thấy một sĩ tử bị ném văng lên trời. Ngay sau đó, giọng của Tần Mục vọng vào từ bên ngoài. Tiếp theo, nương theo thanh âm của hắn vang lên, Hồ Linh Nhi liền nghe thấy tiếng sấm nổ như sét đánh giữa trời quang và tiếng rít xé không khí, rồi tiếng nước dâng trào, sóng lớn vỗ bờ và giữa tiếng nước chảy cuồn cuộn là một tiếng hét thảm thiết. Tiểu Hồ Linh nhanh chóng dọn dẹp gian phòng, sửa sang chăn đệm và bày sẵn giường chiếu. Nàng lấy đồ đạc ra từ túi hành lý sau lưng, trong lòng thầm nghĩ: nếu mình dọn dẹp nhanh thì còn có thể ra ngoài xem náo nhiệt. Tiếng va chạm bên ngoài vẫn tiếp tục vang lên, kinh thiên động địa và những tiếng kêu thảm thiết cũng không ngừng dứt. Đến khi Hồ Linh Nhi dọn dẹp xong, nàng hứng thú bừng bừng chạy ra ngoài thì đã thấy Tần Mục bước vào, trông có vẻ hơi mệt mỏi. Lúc này, nó có chút thất vọng vì đã bỏ lỡ cuộc vui. Tần Mục thấy Tiểu Hồ Ly đi ra ngoài thì vội lên tiếng: ta mệt rồi, đi ngủ một lát, người không nên chạy loạn. Hồ Linh Nhi gật đầu nhưng vẫn tò mò ló đầu ra ngoài, nàng không khỏi sự hết hồn trước cảnh tượng trước mắt. Trên con đường sĩ tử cư, sĩ tử nằm rải rác khắp nơi. Nàng thè lưỡi, sau đó chạy ra ngoài, bắt đầu tìm kiếm và lục lọi trên người những sĩ tử này. Nàng gỡ sạch ngọc bội, linh đan, vòng ngọc, châm cài tóc, kể cả hộp kiếm mà các sĩ tử đang mang, sau đó chuyển tất cả vào trong phòng. Đúng là kế toán trưởng của Mục Tạc có khác, quả là nhanh nhẹn phải không nào?
Đến đây thì cũng hết tập 42 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!